Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè thân đậu phộng nha. Một món chè miền Tây, béo ngậy thơm phức, kết hợp với dừa sợi nữa nè. Béo giòn, ngon lắm. Thì chè này có thể ăn nóng hoặc là mình ăn với đá lạnh cũng ngon luôn. Đặc biệt là mình làm những cái buổi trưa trưa ăn hấp dẫn lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video và thực hiện món chè ngon này nha. Ở đây là mình có 100g đậu xanh cà sạch vỏ. Các bạn sẽ vo rửa cho sạch. Mình ngâm nước trước cho nó nở mềm. Bên đây thì mình dùng khoảng 50g bột bán ha. Phở tai thì chút nữa mình cũng sẽ cho phần nước vô mình ngâm cho nó nở. Sẽ cho hết nước vô 3 loại này. Các bạn ngâm trước hoặc là mình vo rửa sạch rồi mình ngâm cũng được ha. Ngâm thì để ở đây đi. Rồi chút nữa mình quay trở lại, ít nhất cũng khoảng nửa tiếng cho đến 1 tiếng đồng hồ thì cái phần này nó nở mềm, các bạn nấu nó mới nhanh nhừ. Còn nếu mà nó còn không ngâm nấu nó lâu lắm. Bên đây là 200g đậu phộng. Đậu phộng này thì mình rửa sạch, mình đã ngâm sẵn qua 1 đêm rồi đó. Khi ngâm thì các bạn nhớ mình cho vào trong cái nước này nè, 1 muỗng cà phê baking soda. Ngâm ít nhất là khoảng 8 tiếng để qua 1 đêm, giúp cho đậu nó mềm. Đậu xả sạch với 2-3 lần nước vậy đó. Rồi các bạn hãy cho vào trong nồi để mình nấu nha, để rửa sạch cái baking soda mình ngâm Cho nước vô thì các bạn cho nó hơi nhiều một chút. Mình trừ hao nó sôi lâu thì đậu nó mới chín mềm, nó không sượng. Rồi mình sẽ bật bếp và mình nấu nha. Để đây nấu cho phần đậu của mình nó sôi. Rồi chút nữa mình sẽ quay trở lại kiểm tra. Đậu sau khi mà mình nấu khoảng 15 phút nước nó cũng cạn nhiều lắm rồi nè. Lúc này thì các bạn có thể kiểm tra nha, phần đậu tùy theo mà các bạn cho nước nhiều hay ít. Thì cái thời gian nấu là cũng khoảng từ 15 cho đến nửa tiếng. Sau khi mà đậu nó mềm, tắt bếp để giữ ấm thêm 15 phút nữa nha. Rồi để đậu ở đó đi, bây giờ quay qua đây mình đi vo cái phần đậu xanh cho nó sạch nè, để bắt đầu mình nấu chè. Nấu chè này thì nó không có lâu, nhưng mà nó chỉ hơi tốn công chút xíu là các bạn nấu cái phần đậu phộng Đậu phộng phải chín mềm thì nấu chè nó mới ngon. Vo rửa cho sạch rồi để đây cho nó ráo một chút. Bột bán mình cũng đổ ra, mình rửa trở lại nha. Rửa sơ thôi, không có cần kỹ quá đâu, tại vì bột bán rửa nhiều quá nó mất cái chất bột Quay trở lại nồi đậu thì mình hong lửa, mình tắt bếp giữ ấm được khoảng 15 phút, giúp cho hạt đậu của mình nó nhừ hơn. Lúc này các bạn có thể kiểm tra nè, mình sẽ cho các bạn xem cái phần đậu phộng nó nhừ. Nếu mà nó không nhừ là khi mà nấu chè nó sẽ sượng nha. Còn mình bóp và mình thấy nó mềm như bột vậy nè, thì nấu chè lên nó mới ngon. Rồi sẽ cho vào đây 1 lít nước để mình nấu chè. Các bạn sẽ cho hết cái phần đậu phộng vô. Đậu phộng thì vớt lên cho nó ráo nước một cái rồi mình cho vô. Còn nếu mà các bạn thích tách cái lớp vỏ ở bên ngoài thì các bạn cứ tách và lột rửa lại nha. Còn không thì cứ để nguyên vậy nấu cũng ngon. Cho hết cái phần đậu xanh vô luôn ha. Đậu phộng đã chín rồi cho nên là mình cho thêm đậu xanh vô mình nấu luôn, để cho phần đậu phộng của mình nó nhừ thêm, nó mềm thêm thì ăn nó càng hấp dẫn. Tiếp theo là cho cái phần bột bán vô ha. Khi mà cái nước chè này nó sôi lên thì các bạn cho bột bán vô là vừa. Đậu xanh mình ngâm trước cho nên là nó cũng nhanh mềm lắm. Nó vừa sôi lên thì cái thời gian mà trong lúc mình cho đậu vô mình nấu đến nó sôi là nó cũng mềm một ít rồi. Cho thêm bột bán vô rồi để đây nấu tiếp. Phở tai thì mình ngâm nước xong thì các bạn nhớ mình bóp lại 2-3 nước cho nó sạch ha. Rồi hả sắc ra nhỏ nhỏ vậy nè, cho nó cái sợi nó ngắn lại một chút. Đường thì mình dùng ở đây 1 chén. Bên đây là 400ml nước cốt dừa. Và thêm cái này là dừa nạo sợi ha, dừa sắc sợi nhỏ nhỏ như nè, ăn cho nó ngon. 1 ít muối, vani. Quay trở lại cái nồi chè mình nấu hồi nãy giờ cho nó sôi
thì thấy cái bột bán và đậu xanh nó cũng chín nhừ, phần nước nó cũng rút lại bớt rồi nè, nó hơi sệt hơn lúc ban đầu nhiều lắm rồi. Bây giờ các bạn cho tiếp cái phổ tai vô mình nấu. Phổ tai này không có cần phải nấu lâu, nên là khi các nguyên liệu nó chín thì mình hãy cho vô nha. Rồi cho tiếp cái phần dừa sợi vô luôn, thêm đường luôn nè. Cái lượng đường này các bạn có thể tùy chỉnh, tăng hoặc là giảm tùy theo mình thích ăn ngọt nhiều hay là ngọt ít. Và cuối cùng là cho nước cốt dừa vô sau cùng. Rồi cho vani vô ha. Nếu mà nước cốt dừa các bạn cho vô sớm quá, nấu sôi lên nó sẽ bị mất cái vị béo, không có ngon. Nên là cho vô sau, rồi cái mình nấu cho nó sôi lên trở lại nữa, để cho nước cốt mình để cả ngày nó không có bị hôi là được à. Nồi chè vừa có cái độ sánh sệt, vừa có cái độ lỏng lỏng cũng vừa nè. Trong lúc nóng, khi nguội thì nó còn sệt hơn nữa. Rồi mình tắt bếp ha. Chè hấp dẫn lắm các bạn, thơm phức luôn á. Cho thêm vani vào sau giúp chè của mình nó có cái hương thơm hấp dẫn hơn. Chè thân, một ít nguyên liệu mà ra được một nồi chè rất là to luôn nè. Vừa có đậu phộng, vừa có đậu xanh, bột bán, nên là tạo cái độ sệt cho chè, cũng có nhiều cái màu sắc bắt mắt nữa. Mình sẽ múc ra ha. Chè ăn nóng thì các bạn có thể ăn ngay luôn cũng ngon rồi. Còn nếu mà thích nó béo hơn thì mình chờ cho nó nguội, hoặc là thêm vài cái cục đá lạnh vô mình ăn. Nó sẽ giảm cái độ ngọt và nó ăn nó không có bị ngán. Chè thân, một món chè của miền Tây nè. Đặc biệt ở trong chè là phải có đậu phộng nấu chín mềm, kết hợp thêm đậu xanh. Khi nấu lên nó sẽ nhừ ra, làm cho chè của mình nó bùi bùi và nó béo ngon. Nhìn cái muỗng chè đầy đủ màu sắc, độ sánh sệt cũng vừa luôn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử chè nha. Chè rất là ngon luôn. Mình nêm đường thì mình thấy độ ngọt cũng vừa đó. Có độ ngọt, độ béo cũng đậm đà. Nếu như mà thích ít ngọt thì các bạn giảm đường lại một chút, hoặc là mình tăng đường nếu như mà mình ăn cùng với đá lạnh. Cái hạt đậu phộng thì nó mềm nhừ, nó không có bị sượng. Dù là mình cho đường vô mình nấu, thì cái bước nấu đầu tiên các bạn nhớ là mình phải để cho nó thật là nhừ. Thì khi cho đường vô nấu chè nó sẽ không có bị lợi cái hạt đậu phộng, là hạt đậu nó không có bị sượng trở lại. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè thân này nha. Vui lòng đăng ký kênh để cập nhật các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.